Vượt qua vô số khó khăn, cuối cùng Harvey và đồng bạn cũng đã đến được vị trí được đánh dấu trên bản đồ. Tuy nhiên khu vực này đang bị lượng lớn xác sống bao vây và suýt tí nữa thì cả bọn đã làm mồi cho xác sống, bởi Harvey khá lúng túng trong lúc tìm cách mở cổng. Đúng lúc này, David cũng vừa tới và hai anh em nhanh chóng tìm một kiện hàng lớn để chặn cổng trước khi lũ thây ma ùa vào. Sau đó, Trip bất ngờ phát hiện kiện hàng mà hai anh em vừa đẩy ra cùng rất nhiều nhu yếu phẩm tại kho hàng này chính là tài sản của cư dân thị trấn Prescott đã bị đánh cướp trong lần vây công ở chương 2. Lần theo tiếng nói chuyện, cả bọn tìm ra Max và Badger. David nhanh chóng hiểu ra thuộc cấp của mình đã qua mặt và tổ chức đánh cướp những khu dân cư vô tội. Đúng như những gì cậu em đã kể. Hai anh em nhanh chóng áp sát để khống chế những tên phản bội. Tuy nhiên cả ba nhanh chóng tản ra nhiều hướng bỏ chạy. David đuổi theo Max, Harvey đuổi theo Badger, còn Jesus và Clementine đuổi theo gã còn lại. Tuy nhiên Badger lại tỏ ra là một mục tiêu vô cùng khó nhai khi hắn nhanh chóng tìm đến khẩu shotgun và khiến cho Harvey phải bỏ gậy bóng chày giằng co khổ chiến. Sau khi bị Badger đánh bầm dập, may sao nhờ lợi dụng sơ hở của gã, Harvey chụp được khẩu shotgun và bắn gục hắn. Lúc này game thủ có khá nhiều lựa chọn, hành hạ hắn để trả thù cho cô cháu gái. Tuy nhiên vì lòng nhân từ nên Mọt không xuống tay giết mà nhường quyền định đoạt cho Conrad. Hiển nhiên anh bạn to con không nhân từ như Mọt khi dứt khoát tặng cho hắn một viên đạn xuyên sọ. Sau khi giải quyết xong Badger, ở chiều ngược lại thì David cũng đã khống chế thành công Max và ép hắn khai tên chủ mưu. Thì ra, Joan mới chính là kẻ đứng đằng sau những vụ cướp bóc của Badger và Max. Cả bọn chỉ làm theo lệnh của Joan, sau đó đem đạn dược, trang thiết bị về nhà kho này cất giữ, còn lương thực nhu yếu phẩm được Joan tái sử dụng để nuôi sống toàn bộ Richmond lẫn ANF. Đến đây, game thủ có thể lựa chọn giết Max bởi David hoặc Harvey hay cứ để hắn sống quay về đối chất cùng Joan. Hiểu được chân tướng vấn đề, David nhanh chóng ra hiệu cho cả bọn rút lui và hỗ trợ anh áp giải Max và Richmond đối chất với Joan. Cảm thấy nhiệm vụ hỗ trợ Harvey đã hoàn thành nên Jesus xin phép từ biệt mọi người để quay về với cộng đồng của anh. Harvey biết không có lý do gì để níu kéo Jesus nên anh chỉ có thể chúc may mắn cho bạn mình. Cảm kích tấm lòng của ông bạn mới quen, Jesus hứa hẹn sẽ cùng người của mình chiến đấu bên cạnh Harvey lúc anh cần. Lẻn về được Richmond theo đường cống ngầm, David yêu cầu Harvey đến trung tâm y tế, đưa Kate và Gab đến nhà của mình để đảm bảo an toàn, còn bản thân sẽ dẫn Max đi đối chất với Joan. Đến đây, Clementine tạm chia tay cả bọn để thu thập thông tin về AJ và rời nhóm ngay sau đó. Nhờ kỹ năng ném bóng chảy, Harvey dễ dàng đánh lạc hướng lính canh và dẫn Trip, Conrad đột nhập vào trung tâm y tế. Kate và Gab vẫn bình yên, Harvey nhanh chóng kể rõ sự tình và dẫn cả hai rời khỏi trung tâm y tế. Trên đường đi họ gặp Ava, rồi được cô dẫn đường đến nhà của David. Sau khi an trí hai người xong, Ava cũng đưa Harvey đến gặp David và Joan. Có nhân chứng vật chứng đầy đủ, cùng với sự có mặt của Lingard, David hy vọng những bằng chứng đanh thép này sẽ dễ dàng buộc tội và khiến Joan trả giá. Tuy nhiên, quyền lực của Joan tại Richmond lúc này quá lớn, bà ta dễ dàng thao túng quân lính của David, khiến họ không ngần ngại chĩa súng và chỉ huy. Còn Lingard mặc dù mang tiếng là một trong ba trụ cột, nhưng lại quá nhu nhược, chỉ có thể dương mắt nhìn Joan bắt giam hai anh em nhà Garcia. Chương 4. Thicker than water. Sau khi bị người của Joan đánh ngất, cả Harvey lẫn David bị tống giam chờ ngày xét xử. Mặc dù bị giam cầm, nhưng dù sao Harvey cũng được an ủi khi có thêm thời gian riêng tư để nhớ lại khoảnh khắc vui vẻ bên anh trai khi David không thể đánh trúng quả bóng nào. Cuộc trò chuyện giữa hai anh em bị gián đoạn khi Joan bước vào. Bà tuyên bố Harvey là một mối đe dọa và yêu cầu được nói chuyện riêng với David, đồng thời ra hiệu cho thuộc hạ áp giải David ra ngoài ngay sau đó. Biết rằng David đang lâm vào hiểm cảnh, Harvey tận dụng mọi thứ trong phòng giam, vốn là phòng thay quần áo cũ, để tẩu thoát. May sao Gab đã xuất hiện kịp thời và hỗ trợ Harvey phá cửa thông gió vượt ngục thành công. Len lỏi giữa từng góc khuất trên phố để tránh những thành viên ANF được vũ trang đến tận răng. Cuối cùng Harvey và Gab cũng tìm được đường về nhà, đội hội quân cùng với Trip, Elena, Conrad và Ava. Harvey nhanh chóng kể rõ việc Joan tước hết quyền lực của David và ông anh của Harvey đang chuẩn bị đối mặt với buổi xét xử công khai. Lúc này cả hội bắt đầu mâu thuẫn khi một số muốn rời đi trong an toàn. Tuy nhiên, Kate nhanh chóng chỉ cho họ thấy Richmond đã bị lũ thuê ma bao vây từ sớm và giải cứu David cũng là cách duy nhất để họ tự cứu chính mình. Do đó, cả bọn thống nhất sẽ án binh bất động ở Richmond chờ Harvey, Gab và Ava đem vũ khí từ kho súng về, sau đó sẽ uy hiếp Joan và giải cứu David khỏi buổi xét xử ngoài trời. Nhờ Ava đánh lạc hướng Bob, Harvey và Gab dễ dàng đột nhập kho vũ khí và gom hết súng trường lẫn đạn dược về cho cả bọn. Tuy nhiên khi rút lui, Harvey bị một người lính ANF phát hiện. Để anh ta không thể phát tín hiệu báo động, Harvey đã lao vào đánh ngất anh chàng, nhưng hậu quả để lại cũng không nhỏ khi Harvey trúng đao vào bả vai và chảy máu khá nhiều.
Ava bất ngờ xuất hiện dẫn hai chú cháu rút lui an toàn. Cô nàng cũng không quên nhắc Paul Lingard là bạn thân của David. Mặc dù ông ta khá nhu nhược, nhưng ít nhất Harvey có thể hoàn toàn tin tưởng ông và đến bệnh xá để Lingard chăm sóc vết thương cho anh. Bước vào bệnh xá, Harvey gặp lại Clementine khi cô nàng đang chờ đợi bác sĩ Lingard tỉnh giấc để tra hỏi tung tích của AJ. Mang trọng trách cứu chữa và chăm sóc sức khỏe cho người dân Richmond, bác sĩ Lingard càng hiểu rõ hơn nỗi đau lẫn sự mặc cảm khi không thể cứu chữa những người nhiễm bệnh và bất lực nhìn họ biến đổi. Dưới áp lực tâm lý, Lingard đã sử dụng thuốc giảm đau an thần thường xuyên đến nỗi ông tự biến mình thành con nghiện chỉ để tìm thấy cảm giác yên bình trong giấc ngủ. Không may cho Harvey là anh lại đến đúng lúc Lingard đang yên giấc. May thay, Clementine cho biết cô có thể sơ cứu và chăm sóc vết thương cho Harvey nếu anh có đầy đủ vật dụng cần thiết để may vết thương. Thế là Harvey lại phải đi khắp phòng để tìm kiếm. Sau đó, Clementine tranh thủ kể lại câu chuyện sau khi cô bị chia cắt với AJ và bị trục xuất khỏi ANF trong lúc khâu vết thương. Khi đó cô nàng hoàn toàn lạc lối trong rừng, giữa tiếng gầm gừ khắp nơi của lũ thây ma. May sau cô bé tìm ra một chiếc RV bỏ hoang để tạm lánh qua đêm. Đúng lúc này, Clementine cũng phát hiện Ava đã âm thầm đi theo cô và đã chuẩn bị sẵn một ít lương thực lẫn nước uống để hỗ trợ cô bé sinh tồn. Ngoài ra, Ava còn chỉ đường đến sân bay bỏ hoang Prescott với hy vọng Clem có thể bình an. Câu chuyện của Clementine kết thúc cũng là lúc cô bé khâu xong vết thương cho Harvey. Bản thân anh cũng hiểu từ lúc đó đến khi Clementine gặp và cứu anh trên đường quốc lộ thì cô bé đã có cuộc sống khó khăn ra sao. Đúng lúc này bác sĩ Lingard tỉnh lại. Clementine muốn hỏi ông nhiều hơn về tung tích AJ và David, nhưng Lingard đã quá chán nản cuộc sống hiện tại và chỉ muốn được giải thoát. Đến đây game thủ sẽ có hai lựa chọn, một là để ông ta tiêm thuốc và tự sinh tự diệt, hai là Harvey hoặc Clementine sẽ dùng dao kết thúc nỗi đau của Lingard. Với Mọt thì mọi sinh mạng đều có giá trị riêng nên Mọt chọn tha cho lão. Sau khi rời khỏi bệnh xá về nhà David thì cả hội đã trang bị sẵn sàng, tuy nhiên Conrad lại tỏ ra rất thiếu nhiệt tình. Lý do là vì anh chàng đã trả được thù cho cô người yêu Francine sau khi giết chết Badger ở chương 3. Chính vì lẽ đó, hiện tại Conrad cảm thấy chả có lý do gì để mạo hiểm tính mạng của mình nữa. Đến đây thì Mọt cũng đồng cảm với anh chàng nên để cho anh chàng tự quyết quyền đi hay ở. Về phần Harvey, sau khi đảm bảo vũ trang cho cả đội, anh lại cùng với Kate và Gab đột nhập vào gara của NF để đánh cướp xe tải nhằm đảm bảo đường lui an toàn cho cả bọn. Sau khi lén đột nhập vào gara và đẩy chiếc xe tải ra sân, Harvey nhanh chóng tìm được đồ nghề để cắt dây điện và khởi động xe mà không cần chìa khóa. Tuy nhiên, trong khi trộm xe, anh cũng vô tình đánh động lũ thây ma khi chiếu đèn về phía chúng, và hậu quả là sân đậu xe ngay sau đó tràn ngập lũ xác sống khát máu. Mọi bước chuẩn bị để giải cứu David đã sẵn sàng. Harvey tiến vào phía pháp trường, nhưng Joan đã biết mọi thứ về âm mưu của anh bởi Eleanor đã phản bội và thông báo cho bà. Joan đã giết Max, đồng thời bắt Tripp và Ava, sau đó gọi thẳng mặt Harvey tiến lên pháp trường để chơi một trò chơi vô cùng tàn nhẫn. Theo đó, game thủ chỉ có thể chọn cứu anh bạn to con Tripp hay cô nàng Ava cá tính. Đứng trước lựa chọn khó khăn, Mọt đành ưu tiên nữ bỏ rơi Tripp. Nhưng cái trò này mất nết ở chỗ, nếu bạn chọn ai thì người được chọn sẽ bị mụ Joan xử tử ngay sau đó. Chứng kiến cảnh bạn mình bị hành quyết, trong cơn phẫn nộ, Harvey rút súng kết liễu Joan, sau đó lợi dụng hỗn loạn anh cứu được Tripp và David. Clementine cũng nhanh chóng tham gia cuộc xung đột và Conrad tưởng như đã rời đi cũng đã quay lại để chiến đấu cùng Harvey. Nghe tiếng súng nổ, Kate lao xe xuyên qua những con phố ở Richmond để đón Harvey thì bất ngờ xe tải bị một thành viên ANF ném bom xăng khiến cô lạc tay lái đâm vào hàng rào bảo vệ. Chiếc xe nổ tung ngay sau đó, mở đường cho hàng đàn thây ma đổ bộ vào Richmond. Chương 5. From the Gallows. Hồi tưởng của Harvey khi David dẫn anh về thăm bố là ông Salvador Garcia lúc còn sống. Cả ba bố con đã có một cuộc trò chuyện thân mật và chơi domino với nhau. Tuy nhiên không khí vui vẻ mau chóng bị dội gáo nước lạnh khi Harvey phát hiện ra bố của mình đã bị ung thư thời kỳ cuối và thời gian của ông cũng chẳng còn bao lâu. Trái ngược với thái độ quan tâm của Harvey, David lúc này gần như mất bình tĩnh khi biết bố cố giấu bệnh, nhưng dù sao anh vẫn tôn trọng bố và quyết định giữ kín bí mật này với mẹ. Cuối cùng, gia đình chính là điều mà ông Salvador quan tâm nhất với Harvey và dường như quá hiểu rõ tính con nên ông chỉ nhắc khi David rời đi. Hiện thực trở lại với Harvey khi trước mắt anh là chiếc xe của Kate đang bùng cháy giữa hàng đàn thây ma đang tràn vào Richmond. Anh cố gắng lao đến xác xe để tìm kiếm Kate, nhưng khi mở cửa thì Kate đã không còn trên xe. Harvey sau đó tìm đến David. David cũng quan tâm vợ như em mình và cả hai ngay lập tức đi tìm Kate. Trên đường đi, họ thấy bóng Kate gục xuống. David lập tức tới gần kiểm tra thì hóa ra đây chỉ là một cô gái mặc áo sơ mi cùng màu. Cả hai đang bị cô gái biến đổi tấn công
thì Kate xuất hiện và bắn gục con Thema mặc áo giống mình, sau đó tiếp tục trốn chạy cùng Harvey và David. Gab và Clementine cũng nhanh chóng nhập bọn. Trước tình cảnh Thema tràn lan khắp Richmond, David nhanh chóng dẫn cả gia đình vào một tòa nhà và chặn cửa lại. David lúc này cảm thấy rất đơn độc khi vợ con anh gần như không còn quan tâm anh mà chỉ để ý đến cậu em Harvey. Cả bọn sau đó lên lầu thì phát hiện ra nơi đây vẫn còn khá nhiều người sống sót. Đi dọc hành lang tới phòng cấp cứu, Harvey gặp lại Elena, nhưng anh không trách cô nàng vì đã phản bội mình. Nhất là khi trong tình cảnh dầu sôi lửa bỏng, toàn bộ những người sống sót vẫn cần bác sĩ để chăm sóc. Elena bắt đầu quay sang chăm sóc cho Rufus và phát hiện ra anh ta đã bị cắn. Điều này làm cô vợ của anh là Fern đã bắt đầu lên cơn hoảng loạn. Đúng lúc này, David đi vào. Hơn ai hết anh hiểu rõ tình hình và đề nghị Fern nhanh chóng kết thúc đau đớn cho Rufus. Như giọt nước tràn ly, Fern rút súng và uy hiếp toàn bộ người trong phòng. Cô chỉ trích anh em nhà Garcia đã đem tai ương đến Richmond và khiến chồng cô rơi vào hiểm cảnh. Lợi dụng lúc Fern đang bị cảm xúc chi phối, David nhanh chóng khống chế tước súng của cô để giải thoát cho mọi người. Hành động quyết liệt của David khiến cho toàn bộ mọi người vốn đang khủng hoảng lại càng lo sợ hơn bao giờ hết. Bỏ ngoài tai mọi lời chỉ trích, David đi thẳng lên sân thượng và Harvey nhanh chóng bám theo anh. Đứng trên nóc nhà, David bắt đầu thở dài và nói rõ lý do. Anh là lính và mọi thứ anh làm chỉ để đảm bảo an toàn cho tất cả, và anh cần mọi người nghiêm túc chấp hành mọi mệnh lệnh. Hơn ai hết, Harvey quá hiểu rõ bản tính ông anh nên anh liền lựa lời an ủi, đồng thời hỏi thăm cách để cứu Richmond. David nhanh chóng chỉ về phía tháp nước và cho biết nếu đi đến đó, họ sẽ dễ dàng có vũ khí và phương tiện di chuyển ở gara bên dưới. Đó là cách duy nhất để giải cứu Richmond hoặc chạy thoát khỏi đây. Đúng lúc này, Kate, Gab, Trip và Clementine đẩy cửa sân thượng và cho biết tình hình đang rất nguy cấp. Nếu không sớm nghĩ cách thì sớm hay muộn, lũ Thema cũng sẽ tràn vào. Harvey nghĩ ra cách nhảy qua từng nóc nhà để tiếp cận tháp nước. Họ nhanh chóng leo lên cầu vượt nhờ vào một tấm bảng quảng cáo bị đổ. Sau khi lên cầu vượt an toàn, để tránh kinh động lũ Thema, cả bọn chỉ dùng vũ khí cận chiến để dọn đường. Nhưng ông trời lại tiếp tục trêu đùa với cả bọn khi con đường trước mặt họ đã bị sập với xác một chiếc trực thăng. Trong khi cả bọn đã bắt đầu tranh cãi, thì Harvey nảy ra sáng kiến sử dụng cánh quạt trực thăng để đu sang bờ bên kia. Gab hưởng ứng đi đầu và trở thành người đầu tiên đáp đất ở bên kia cầu. Cậu bé nhanh chóng để cánh quạt về phía Clementine. Kate và David đu sang. Tuy nhiên đến khi Harvey đu sang thì cánh quạt trực thăng đột ngột gãy và anh phải đu bám vào cánh quạt cũng như gờ tường để leo lên được cùng với gia đình. Đến khi qua được, Harvey mới giật mình nhìn lại thì thấy Trip đã bị bao vây bởi lũ Thema. Mặc dù cố chống trả nhưng anh vẫn bị lũ Thema đẩy ngã xuống cầu. Nếu ở chương 4, Trip bị John xử lý thì Ava sẽ thế vai ở phân cảnh này, nên cũng đừng quá áy náy vì lựa chọn của mình, vì có chọn ai đi nữa thì cả hai người này đều không thoát khỏi kiếp số. Nén đau thương trước sự ra đi của Trip, cả bọn tiếp cận tháp nước thì mới phát hiện ra nơi đây đã tràn ngập Thema sau phi vụ trộm xe của Harvey, Gab và Kate ở chương 4. Trong khi cả bọn lại tiếp tục mắc kẹt thì may mắn thay, Gab phát hiện ra một chiếc máy phát điện cũ. Nếu kích hoạt được nó, có thể dồn lũ Thema về một chỗ và dễ dàng lấy xe ủi ra để cứu Richmond sau đó. Biết rằng đây là một nhiệm vụ khó khăn, nhưng Harvey vẫn xung phong thực hiện. Clementine nhanh chóng mách nước. Nếu Harvey có thể giết chết một con Thema và dùng máu thịt của nó phủ lên người, thì anh sẽ dễ dàng ngụy trang, đánh lừa lũ Thema để tiếp cận máy phát điện dễ dàng. Nghe qua thì hơi hư cấu, nhưng khi thực hiện thì rõ ràng vô cùng hiệu quả. Vì Clementine đã đích thân trải nghiệm ở các season trước rồi mà. Harvey nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ khởi động máy phát hiện và thu hút toàn bộ lũ Thema. Sau khi cảm thấy an toàn, anh mới ra hiệu cho cả nhà leo xuống. Đến đây, David bất ngờ thay đổi kế hoạch. Anh muốn cả nhà lên xe rời đi, bỏ lại Richmond và tìm kiếm nơi ở mới an toàn hơn. Không đồng tình với David, Kate cho rằng chồng mình đang cố giữ bỏ trách nhiệm. Cô ta thậm chí còn chọc tức anh bằng việc hôn Harvey và thú nhận sự thật rằng họ đã bắt đầu nối lại mối quan hệ từ ngày anh ra đi mà không quay lại. Đau đớn khi nhìn thấy vợ mình tay trong tay với em trai, David lôi Harvey ra đánh cho một trận như tử. Đến đây game thủ có thể lựa chọn phản kháng hoặc chịu trận. Mọt thì cảm thấy có lỗi với ông anh trai quá nên chỉ đành chịu trận mà thôi. Sau khi đấm bay Harvey lần thứ hai, bất mãn trước hành động của David, Clementine rút súng khống chế anh, nhưng sau đó cô nổ súng vào con xác sống đang áp sát. Nghe tiếng động lớn thế, lũ Thema ùa về phía David lẫn Harvey. Harvey và Clementine nhanh chóng lùi về phía gara, nhưng khi quay lại thì David đã đóng cửa sau đó rời đi cùng với Gab. Đến đây game thủ lại có thêm lựa chọn khó khăn. Một là đi cùng Kate giải cứu Richmond và để cho Clementine đuổi theo hai cha con. Hai là Harvey trực tiếp đuổi theo hai cha con và để lại nhiệm vụ giải cứu thị trấn cho đàn bà và trẻ nhỏ. Sau một lúc đắn đo, Mọt quyết định cứu thế giới quan trọng hơn nên gom vũ khí lên xe ủi và cùng chị dâu tiến về Richmond.
Nhờ chiếc xe ủi lẫn súng trường, Harvey cùng Kate dễ dàng dọn dẹp mọi chướng ngại trên đường đi. Tuy nhiên khi đến Richmond, họ đã vô cùng ngạc nhiên khi thấy người bạn bí ẩn Jesus đã trở lại. Giữ đúng lời hứa, Jesus dẫn theo đội kỵ binh của mình để hỗ trợ Harvey dọn dẹp xác sống xung quanh Richmond. Nhờ sự hỗ trợ kịp thời này mà Harvey đã thuận lợi tiến về đến lỗ hổng ở hàng rào bảo vệ Richmond và nhanh chóng bịt kín nó bằng cách tận dụng xác xe van trên đường đi. Sau khi bịt kín lỗ hổng, Harvey và Kate nhanh chóng chạy về phía Jesus để giúp anh dọn dẹp xác sống. Đúng lúc này, Clementine dìu Gab quay lại. Cô nàng tìm được Gab khi xe của David gặp tai nạn và chính Gab đã ra tay kết liễu cha mình trước khi ông biến đổi. Lần theo những xác sống bị giết nằm rải rác trên đường, Kate và Harvey chỉ có thể đến nhìn xác David lần cuối. Không khó để nhận ra, David đã chiến đấu cật lực để bảo vệ cho Gab an toàn. Điều cuối cùng mà Kate có thể làm cho David là chôn dây chuyền thẻ đốc tác thay cho nghi thức an táng. Harvey và Kate trở về Richmond ngay sau đó. Nếu trước đó game thủ chọn đuổi theo David cùng Clementine thì sẽ có cơ hội hàn huyên cùng ông anh lần cuối. Sau khi dọn dẹp toàn bộ xác sống trả lại yên bình cho Richmond, Lingard bất ngờ xuất hiện với dáng vẻ khá tỉnh táo và chỉ cho Clementine nơi ở của AJ nếu game thủ không chọn giết ông này ở chương 4. Vô cùng vui mừng khi biết tung tích của AJ, Clementine nhờ Harvey cắt tóc cho mình để cô có thể gặp cậu bé trong hình dáng một bà mẹ trẻ tươm tất. Harvey nhanh chóng đáp ứng nguyện vọng của cô bé. Sau khi từ biệt Clementine, Harvey quay lại và trở thành thủ lĩnh mới của A New Frontier. Anh cùng người dân Richmond quyết tâm xây dựng lại cộng đồng mới thân thiện hơn. Sau tất cả, hành trình tìm sự sống gian nan của Harvey cũng có cái kết đẹp bên Kate và Gab. Tuy nhiên đối với Mort, cái kết của Harvey như thế này lại quá đậm chất cổ tích và Mort cũng cảm thấy tiếc thương cho David nhiều hơn Harvey. Xét cho cùng, David vẫn là người tốt nhất khi mọi thứ anh làm đều chỉ nhằm mục đích bảo vệ gia đình. Nhưng có lẽ do cách thể hiện cục súc của người lính mà không ít lần anh bị hiểu lầm bởi Clementine, Kate. Có lẽ trong The Walking Dead, A New Frontier, cái ác thật sự chỉ sinh ra từ nỗi sợ hãi của con người mà thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Ngoài ra, đừng quên Mọt Game sẽ luôn có video mỗi tối vào 7 giờ 30 phút. Các bạn nhớ đón xem nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.